chào quý vị. Hôm nay kênh YouTube Trẻ Tự Nhiên tiếp tục giới thiệu chủ đề sức khỏe, điều trị các bệnh thường gặp bằng phương pháp y học cổ truyền kết hợp y học hiện đại. Rất mong quý vị theo dõi và ủng hộ kênh bằng cách nhấn nút đăng ký kênh, like và chia sẻ cho mọi người cùng xem. Cảm ơn quý vị nhiều. Sau đây mời quý vị tiếp tục xem video. Xin chào. Xin chào các bạn. Hôm nay Trẻ Tự Nhiên xin giới thiệu với các bạn một bộ tài liệu hướng dẫn chẩn đoán và điều trị bệnh theo y học cổ truyền kết hợp y học cổ truyền với y học hiện đại theo quyết định số 5013 quyết định Bộ Y tế ngày 01 tháng 12 năm 2020 của Bộ Y tế. Video này Trẻ Tự Nhiên xin giới thiệu với các bạn bệnh trĩ hay gọi là hạ trĩ. Bệnh trĩ theo y học hiện đại, trĩ là những cấu trúc hình thành thường ở ống hậu môn. Bệnh trĩ là do những cấu trúc này bị chuyển đổi sang trạng thái bệnh lý do yếu tố cơ học làm giảm lỏng lẻo hệ thống nâng đỡ gây ra sa búi trĩ và yếu tố mạch máu làm giảm mạch gây chảy máu. Nguyên nhân gây bệnh trĩ là táo bón thường xuyên, chế độ ăn uống không phù hợp, phụ nữ mang thai đại tiện không đúng, nhịn đại tiện, rạn mạnh khi đại tiện, quan hệ tình dục qua đường hậu môn, tư thế làm việc không đúng, ngồi lâu, đứng nhiều, mang vật vác vật nặng, người cao tuổi, thừa cân béo phì, gặp bệnh lý vùng hậu môn trực tràng. Chẩn đoán bệnh trĩ dựa vào các triệu chứng lâm sàng và so hậu môn vàng ống cứng. Biểu hiện lâm sàng gồm 2 triệu chứng lâm sàng và so hậu môn vàng ống cứng. Biểu hiện lâm sàng gồm 2 triệu chứng hay gặp nhất là đại tiện ra máu tươi và sa trĩ. Tham và so hậu môn trực tràng có thể thấy trĩ nội 4 độ, trĩ ngoại, nếp da thừa, sa niêm mạc, chuyển tiếp bùng lượt. Phân độ trĩ nội gồm 4 độ theo Hiệp hội Tiêu hóa Hoa Kỳ. Độ 1, đại tiện ra máu tươi chiếm 80 đến 90%. Chỉ đôi khi có hiện tượng khó chịu, không thoải mái, các búi trĩ nhô lên, thấy cương tụ máu nhưng không sa khi rạn. Độ 2, triệu chứng chính là đại tiện ra máu tươi, búi trĩ sa ra ngoài khi đại tiện xong, tự co lên, búi trĩ sa khi lạng và tự co lên được. Độ 3, xuất hiện các búi trĩ nội khá lớn, đôi khi không còn ranh giới giữa các búi trĩ nội và ngoại. Như vậy trở thành một búi trĩ hỗn hợp. Các búi trĩ sa khi rạn không tự co lên được nhưng có thể đẩy vào được. Độ 4, các búi trĩ sa thường xuyên và không đẩy lên được. Theo y học cổ truyền, bệnh trĩ hậu môn nằm trong chứng hạ trĩ. Các sách cổ chia làm 5 loại trĩ: mẫu trĩ, tận trĩ, trường trĩ, mạch trĩ, huyết trĩ. Sách Tế Sinh Phương viết đa số là do ăn uống không điều độ, uống rượu quá mức, ăn nhiều thứ ăn béo, ngồi lâu làm cho thấp tụ lạ, mốt đi tiêu mà không đi, mà là dương minh, phủ không điều hòa, quán lạc dễ tác, không nhiệt, không lưu thông gây nên ngũ trĩ. Nguyên nhân và cơ chế sinh theo y học cổ truyền. Trong Trung y ngoại khoa học nhận nghĩa tóm tắt các nguyên nhân sau: về ăn uống, ăn quá nóng, no đó bất thất thường, ăn đồ ăn sống lành, uống nhiều rượu, ăn béo ngay, ăn quá cay. Về chế độ sinh hoạt, đứng lâu, ngồi lâu, vác nặng, đi xa. Nguyên nhân khác: dễ chảy mãn tính, táo bón kéo dài, thể chất quá suy yếu, mang thai nhiều lần. Các nguyên nhân trên có thể làm khí huyết loạn hành, kinh lạc do các dẫn đến huyết ứ, trạm khí hạ trú hậu môn gây nên trĩ.
Ngoài ra, người bệnh sau khi mắc một số bệnh làm rối loạn chức năng của các tạng phủ như gan, tâm, tỳ, thận, gan khác tỳ, gan, tâm, thận âm hư, tâm tỳ hư, gây khí hư, huyết ứ, làm trung khí hư, hạ hãm, sinh ra hạ trị. Các thể lâm sàng và điều trị bằng y học cổ truyền. Với mỗi thể lâm sàng tùy từng tình trạng bệnh lý của người bệnh, thầy thuốc kê đơn và thuốc cổ phương và thuốc đấu pháp lập phương và thuốc nghiệm phương để gia giảm thành tăng số lượng các vị thuốc cổ truyền và kê đơn các thành phẩm thuốc cổ truyền, thuốc dược liệu cho phù hợp với chẩn đoán. Thể nhiệt học tương ứng với trị nậu độ 1-2. Triệu chứng đại tiện có kèm theo máu tươi và nhiều mức độ nhại, chảy máu, thấm giấy vệ sinh, nhỏ giọt, hoặc thành tia, người nám, hậu môn nám, khấu trị xa ra, ít hoặc không xa, nhưng chảy dịch, không chảy mũ, tiểu vàng, ít, đại tiện, táo, kết, lưỡi đỏ, rêu vàng, mạch sắc. Chẩn đoán bất cương lý thực diệt. Chẩn đoán tạng phủ, bệnh tại phủ đại trường, giang môn. Chẩn đoán nguyên nhân bắt nộ ngoại nhân, nội thương. Chẩn đoán bệnh danh, hạ trị thể nhiệt độc, thanh nhiệt giải độc, thanh nhiệt lương huyết, trị huyết. Phương thuốc điều trị: thuốc uống cổ phương, hòa hoa tán, bản sự phương, hòa hoa sao vàng 12g, kinh giới tuệ sao đan 12g, trắc bá diệp sao trái 12g, chỉ sát sao 12g. Tán thành bột mịn trộn đều, mỗi lần uống 8 đến 10g với nước sôi để nguội hoặc nước cơm. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc, các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương: thuốc nam châm cứu, xà đắc, bồ công anh, hoàng bá, hòa hoa, rau ngô, rễ cỏ tranh, mỗi vị 20g. Nếu dùng tươi nhiều gấp 3 lần, sát 2 đến 3 lít nước uống trong ngày. Công dụng: thanh nhiệt giải độc, thanh nhiệt lương huyết, trị huyết. Thuốc dùng ngoài: bâu ngâm bột, bâu trĩ, lá mắm, binh lan, hoàng bá, phàn phi, lượng bàn nhau, tán bột, ngâm hậu môn ngày 20 đến 30g. Kha tử, phàn chi, lượng bàn nhau, tán bột, ngâm hậu môn ngày 30g. Hoặc các bài thuốc xong, các bài thuốc ngoài của các cơ sở điều chữa bệnh đã được cấp thẩm quyền phê duyệt. Điều trị không dùng thuốc y học cổ truyền, điện châm và tả các huyệt: trường cường, đả trường dâu, thứ liêu, bạch hoàng dâu, tiểu trường dâu, túc tâm lý, tâm âm dâu, thừa sơn, chi câu, hợp cốc, bách hậu. Lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày cho một liệu trình. Điện mãn châm các huyệt: bách hậu, xuyên thượng đình, đả trường dâu, xuyên tiểu trường dâu, trập biên, xuyên mạch hoàng dâu, thứ liêu, xuyên mạch hoàng dâu, tam âm dâu, xuyên thừa sơn. Lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày cho một liệu trình. Thủy châm các huyệt: thuốc theo y lệnh có chỉ định tim bắp, trặc biên, túc tâm lý, tâm âm dâu, đại trường dâu. Thủy châm một lần, mỗi lần thủy châm vào 2-3 huyệt, 10 đến 15 lần cho một liệu trình. Thể huyết ứ tương ứng với trĩ tác mạch. Triệu chứng: búa trĩ sưng, chát, đau nhức, tím sẫm màu, ấn đau, không chảy dịch, không chảy mũ, đại tiện, có máu tươi, lưỡi tím, có điểm ứ huyết, rêu lưỡi, mỏng trán hoặc trán nhớt, mạch quạt. Chẩn đoán bất cương lý thực. Chẩn đoán tạng phủ, bệnh tại giang mâu. Chẩn đoán nguyên nhân bắt nộ ngoại nhân. Chẩn đoán bệnh danh, hạ trị thể huyết ứ. Pháp điều trị: hoặc huyết khứ ứ, hành khí, chỉ huyết. Phương điều trị bằng thuốc: thuốc uống trăm, cổ phương hoặc huyết địa hoàng thân, sinh địa 20g, hoàng hoa 12g, kinh giới 12g, địa dâu 12g, hoàng cầm 12g, xích thược
12g, đương quy 12g, sát uống ngày 1 thân chia 2 lần, gia giảm táo bón, gia ma nhân 12g, đại hoàng 4g. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc pháp điều trị. Nghiệm phương, thuốc nam châm cứu, kê huyết đàn, huyết giáp, trần bị, ngưu tắc, bạch thược, hoài sơn, què qua, chỉ sát, cỏ ngọt sát đến 2-3 lít nước uống mỗi ngày. Công dụng hoạt huyết, hành khí, hóa ứ, lương huyết, trị huyết, ích khí, than đề. Thuốc dùng ngoài bột ngâm trĩ, lá móng, bình lan, hoàng bá, phan chi, lương bàn nhau, tấn bột ngâm hậu môn ngày 20-30 đến 30g. Kha tử, phan chi, lương bàn nhau, tấn bột ngâm hậu môn ngày 30g. Hoặc các bài thuốc xong, các bài thuốc dùng ngoài do các cơ sở y tế chữa bệnh đã được cấp thẩm quyền phê duyệt. Điều trị không dùng thuốc: điện châm tả các huyệt trường cường, đại trường dâu, thứ liêu, bạch hoàng dâu, tiểu trường dâu, túc tâm lý, tâm âm giao, thừa sơn, chi câu, hợp cốc, huyết hải, cách dâu. Bách hậu, lưu kim 20-30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày một liệu trình. Điện mãn châm các huyệt như một trên, thủy châm các huyệt đại trường du, trặc biên, thủy châm ngày 1 lần. Mỗi lần thủy châm vào 2 đến 3 huyệt, 10 đến 15 lần trong một liệu trình. Thể thấp nhiệt tương ứng với trị viêm loét, triệu chứng vùng hậu môn đau, tiết nhiều dịch, trĩ xa ra ngoài, khó đẩy vào, có thể có điểm hoại tử bề mặt mũi trĩ, hoặc có điểm loét chảy dịch vào hâu, đại tiện, táo, lưỡi bẹp nhất, rêu vàng, mạch hoặc sắp, chẩn đoán bất cương, lý thực nhiệt, chẩn đoán tận thủ, đại trường giang môn, chẩn đoán nguyên nhân, nội nhân, cộng bất nội ngoại nhân, chẩn đoán bệnh nhân hạ trị thể thấp nhiệt, pháp điều trị thanh nhiệt lợi thấp, hoặc huyết chỉ ra chỉ thống. Điều trị bằng thuốc uống trong cổ phương: què qua tặng, què qua vàng 12g, trắc bá diệp sao trái 12g, kinh giới sao đen 16g, chỉ sát sao 10g. Tán bột miệng trộn đều, mỗi lần uống 8g với nước sâu đến nguội hoặc nước cơm, ngày 2 lần. Có thể dùng làm thân sát, uống 1 thân chia 2 lần cho ngày. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc và theo pháp điều trị. Nghiệm phương, thuốc nam châm cứu, hoàng bá, bồ công anh, sinh địa, què qua, rau ngô, thương trật, cỏ ngọt, sát 2 đến 3 lít nước uống trong ngày. Công dụng thanh nhiệt tố thấp, thanh nhiệt giải độc, lương huyết trị huyết, ích khí, than đề. Thuốc dùng ngoài bột ngâm trĩ, lá móng, bình thân, hoàng bá, phàn phi, lượng bàn nhau, tán bột ngâm hậu môn ngày 20 đến 30g. Kha tử, phàn phi, lượng bàn nhau, tán bột ngâm hậu môn ngày 30g. Hoặc các bài thuốc xong, các bài thuốc dùng ngoài có của các cơ sở chữa bệnh đã được cấp thẩm quyền phê duyệt. Điều trị không dùng thuốc y học cổ truyền: trường cường, điện châm tả các huyệt trường cường, đại trường dâu, thứ liêu, bạch hoàng dâu, tiểu trường dâu, túc tâm lý, tâm âm giao, thừa sơn, chi câu, hợp cốc, huyết hải, phân long. Bách hậu, lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày trong một liệu trình. Điện mãn châm các huyệt như trên, thủy châm các huyệt. Thuốc theo y lệnh: đại trường, trặc biên, thể khí, huyết lưỡng hư, tương ứng với trĩ hỗn hợp độ 4, trĩ lâu ngày gây thiếu máu, triệu chứng đại tiện ra máu, lâu ngày qua mắt, chóng mặt, ù tai, mặt trắng nhợt, người mệt mỏi, đoạn hơi, rêu lưỡi, trán mỏng, mạch trầm tế, chẩn đoán bất cương, lý hư hàn, chẩn đoán tận thủ, tỳ vị, can thận, đại trường giang môn, chẩn đoán nguyên nhân, bất nội ngoại nhân, chẩn đoán bệnh nhân hạ trĩ thể khí huyết hư, pháp điều trị bổ khí huyết, ích khí tăng, than đề. Điều trị bằng thuốc uống trong cổ phương: bổ trung ích khí thân, đảng sâm 16g, trần bì 6g,
hoàng kỳ 12g, đương quy 10g, bạch tuộc 12g, than ma 8g, cam thảo 4g, xài hồ 12g. Sắc uống ngày một thang chia 2 lần. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương: thuốc nam châm cứu, đẳng sâm, hoài sơn, bạch thược, trần bì, què qua, sinh địa, thục địa. Đương quy mỗi vị 12g. Sắc uống trong ngày. Công dụng: thanh nhiệt, giải độc, thanh nhiệt, lưu huyết, trị huyết. Thuốc dùng ngoài: bột ngâm trị, lá móng, bình than, hoàng bá, phàn phi. Lượng bàn nhau: tán bột ngâm hậu môn ngày 20 đến 30g. Kha tử, phàn phi. Lượng bàn nhau, tán bột ngâm hậu môn ngày 30g. Hoặc các bài thuốc xong, các bài thuốc dùng ngoài của các cơ sở y tế chữa bệnh đã được cấp thẩm quyền phê duyệt. Điều trị không dùng thuốc: điện châm các bộ, các huyệt bách hậu, đại trường du, thận du, tam âm dâu, túc tâm lý, thừa sơn, huyết hải, đặng trung, bách hậu, dương lan truyền. Lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày sau một liệu trình. Điện mẫn châm các huyệt như trên, thủy châm các huyệt. Thuốc theo y lệnh có chỉ định tim bắp, thận du, trặc biên, cứu các huyệt bách hậu, tỳ du, vi du, vị du, quan nguyên, khí hải, câu hoàng du, cách du. Cứu 10 phút một lần, ngày 2 lần, 15 đến 30 lần trong một liệu trình. Kết hợp điều trị y học hiện đại. Thuốc tăng cường trong lĩnh vực tĩnh mạch. Thuốc chứa Diomin và Hesperidin 500mg, uống 6 viên trong 4 ngày rồi giảm 4 viên trong 3 ngày và 2 viên trong 7 ngày tiếp. Thuốc bầu 2 viên đạt tại chỗ, chứa titanoren, lidocaine. Thuốc nhuận tràng chống táo bón nếu có. Nhóm nhuận tràng: thẩm thấu. Nhóm nhuận tràng tăng khối lượng phân, hạn chế dùng. Nhóm nhuận tràng kích thích. Ăn uống chế độ: ăn tăng rau, củ quả, chất xơ, tránh táo bón, kiêng các chất cay nóng, uống rượu, bia, thuốc lá, chất kích thích, tránh ăn no quá hoặc quá đói, uống nhiều nước, sinh hoạt nghỉ ngơi hợp lý, tránh lao động thường xuyên ở tư thế ngồi lâu, đứng lâu, vệ sinh sạch vùng tầng sinh môn, tập thói quen để tiện vào giờ nhất định, thắt búa trĩ bàn vùng, vòng cao su, hiệu quả trĩ nội độ 1, độ 2, chảy máu, tiêm sơ búi trĩ, phẫu thuật cắt bỏ búi trĩ nội độ 3, 4, trĩ ngoại lớn, trĩ tắc mạch, trĩ viêm ngạc theo chỉ định cụ thể của thầy thuốc. Phòng bệnh: thực hiện chế độ sinh hoạt nghỉ ngơi hợp lý, thực hiện tốt chế độ ăn, hạn chế cay nóng, uống rượu, thuốc lá, tập cơ hậu môn, vệ sinh sạch sẽ, mặc quần áo thoáng mát. Video tiếp theo mời các bạn xem cách chữa trị bệnh tiền đái tháo đường. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, xin hãy nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký. Dạ Tự Nhiên xin chân thành cảm ơn.